bóc trên bếp của lát mình xìu luôn. Nguyên xìu này, nhưng mà sạc của nó cũng khác nhé, dây sạc nó sẽ dài hơn. Bóc hết luôn, dây dài hơn nhé, dây 2,5 mét cơ. Đây, OLED nhé, giòn khác rồi này. Rồi, thực ra cái máy này nó là cái máy mới cũng được, thay đổi hoàn toàn thôi. Em bây giờ xin với OLED, hôm nay mình sẽ thay đổi cùng 2T cho nó nhé. Ốc bây giờ nó sẽ dùng ốc sao, không dùng cái ốc 4 cạnh như ngày xưa nữa, ốc sao hết. Đầu tiên phải về cái chế độ battery store mode đi. Ủa, nó tắt chưa? OLED này thì mình thấy màu nó khá là rực, cũng khá là đẹp, khá thôi, mình không thích màu OLED lắm. Nhưng mà nó chỉ có tác dụng khi mà vào chơi game, những cái loại lúc mà trời tối hoặc là vào hang động ấy, thì nó là tuyệt vời. Tất cả làm lại hết này, kể cả cáp. Ốc trong này vẫn dùng cái này để vặn nhé. Toàn bộ ốc đổi hết rồi. Ngay kể cả ốc cổ cứng thế này. Đây, Wi-Fi 6E. Toàn nhiệt được thích cái lại hết. Đây, ổ gốc của máy. Đấy. Xịn luôn, dùng ổ Fusion luôn. Mình thay ổ 2T. Đấy, quạt mỏng hơn, cánh mỏng hơn nhiều, giống hệt của Lenovo. Quạt thiết kế giống cánh hệt của Lenovo luôn, với của máy MacBook. Cho quay vào cái quạt này, dí sát. Cáp là xịn sò hơn này, nhưng mà mình không thích cái để cáp lộ thiên ở trên bên này. Tháo ra tháo vào mà không cẩn thận là dễ toạch lắm này. Đấy, chờ máy bút lên thôi. Ở đây mình cũng có
Bản LCD cũ này, màn hình này. Đấy, logo màu cam luôn. Roi cũng làm lại nhé. Đấy. Roi làm lại. Nút bấm ở trên này bấm thích hơn, phản hồi lại mạnh hơn. Đấy. Này, bấm có lực luôn. Đấy, ổ 2T. Ổ cứng này mình cóp tham quá thì nó sẽ bị đầy. Đấy. Còn có 700 mê trống, trong phải xóa bớt game đi cho nó chạy tiếp, đầy quá. Đấy. Màn hình thực sự rất là đẹp luôn. Mình không khóa mình OLED nhưng mà khi mà bạn chơi game lúc đi vào trong hang động điếc gì ấy, thì màu nó sẽ, cái màu đen với màu ấy nó sẽ nổi lên, nhìn rõ từng vân đá một luôn thôi. Ok. Đấy, rồi mình sẽ làm bài test hiệu năng sau nhé. Hiệu năng chắc ngang nhau thôi.